guys, this is Live with Spy channel. As you can see, this is throttle body of GSX S150. Today I show you how to remove it for cleaning throttle body or cleaning manifold intake. Okay, here we go. Nãy giờ nói tiếng Anh, soạn tiếng Anh mệt chết bà luôn anh em. Thì hôm nay theo cái yêu cầu của anh em á, mình sẽ làm một cái video rất là chi tiết về cái cách tháo cái họng ga, họng xăng của em xe Suzuki GTX S150. Thì cái việc tháo này nó có rất nhiều mục đích, có thể là để vệ sinh cái phần mà cái họng xăng nè, rồi cái manifold intake, tức là cái họng nạp á anh em. Mình sẽ cố gắng làm thật là chi tiết và nó bao gồm là những cái cách nào dễ làm, những cái cách nào khó làm và những cái sai lầm khi mà cái người thực hiện đó, để chúng ta là tránh mắc phải. Cho đến hiện tại không có ai làm một cái video hướng dẫn thật là chi tiết như thế này, thì hy vọng các bạn sẽ xem từ đầu đến cuối để chúng ta biết được cái cách làm thế nào cho nó đúng, cho nó chuẩn xác. Ok, let's go. Rồi, để mà tháo cái họng xăng, trước hết thì các bạn sẽ phải tháo cái dàn áo bên hông. Và cái cách tháo chi tiết các bạn vui lòng xem lại cái video mình đính kèm bên dưới, vì mình đã làm một cái video rồi. Cách tháo cũng rất là đơn giản, không có gì khó đâu các bạn. Và hy vọng các bạn xem video này đừng quên nhấn like nha. Rồi, đầu tiên chúng ta sẽ tháo hai cái cọng dây ở phía dưới bình xăng bên phải các bạn. Thì đối với bản số Việt Nam á, một cọng là cái ống xả của bình xăng, một cọng là nối với cái hệ thống evap. Còn bên Indo thì nó sẽ khác chút xíu, và mình cũng đang tìm hiểu vấn đề này. Tiếp theo, để tháo cái phần dàn nhựa của ốp bình xăng, chúng ta sẽ tháo con ốc lục giác phía trên và tháo cái chốt nhựa ở phía trước gây gần ổ khóa các bạn. Sau khi tháo hai cái cơ cấu đó rồi thì bắt đầu chúng ta mới có thể là tháo cái phần ốp nhựa bình xăng. Và cái cách tháo ốp nhựa bình xăng nó cũng rất là khó khăn, nó là cái phần khó nhất luôn đó. Tại vì sao? Nó được cố định bởi là một cái clip, một cái chốt nhựa ở phía trước nè, một cái chốt màu trắng, và phía sau nó có một cái lẫy gài và cái dán vạch pro. Chúng ta phải cứ từ tốn chúng ta làm chậm rãi thôi, không có gì phải vội. Tại vì nếu chúng ta mạnh bạo quá đó thì nó sẽ gây gãy ngàm. Nếu gãy cái ngàm chốt nhựa phía trước thì cũng không có vấn đề gì lo lắng cả, nhưng gãy cái ngàm ở phần đằng sau á, nó mới là một cái vấn đề vất vả. Thì thực tế xe mình bị gãy cái ngàm trắng phía trước rồi các bạn, không sao, mình chế lại được. Và đây là kết quả anh thanh niên đã tháo ra được nè ha. Thì những cái video này là của nước ngoài họ làm á, mình chỉ quay lại cái quá trình và mình thuyết minh cho các bạn xem. Sau đó chúng ta sẽ tháo hai cái con ốc ở phía sau bình xăng, rồi chúng ta sẽ tháo hai cái con ốc ở phía trước ngay chỗ cái ngàm sắt giữ cái phần dàn áo phía trước. Tháo ra xong các bạn tháo luôn cái vách này ra, và đồng thời cũng tháo luôn cái vách sau. Ok, sau đó chúng ta sẽ nhấc nhẹ cái bình xăng lên, và các bạn xem phía dưới nó còn hai cọng dây, một cọng là dắt dây điện của bơm xăng và một cọng là cái phần dây dẫn xăng. Để tháo cái dắt dây điện bơm xăng thì ở phía phần đáy á, nó có một cái lẫy, các bạn ấn vô đó rồi các bạn mới có thể là kéo nó ra ngoài. Đấy, nếu như các bạn tháo bằng tay á, nó khá là cứng và nó khá là vất vả ha. Các bạn thấy là họ phải dùng sức rất là nhiều, và chúng ta cùng xem lại. Và các bạn xem, tháo bằng tay rất là cứng, và theo kinh nghiệm á là mình sẽ ấn vô và mình nắm phần đuôi mình kéo ra từ từ. Còn dễ dàng hơn thì các bạn là dùng cái tô vít đầu dẹp á, các bạn chêm nó vào giữa, các bạn bẫy ra từ từ là nó sẽ rất là dễ, nó không có khó đâu.
Tiếp đến là cái ống dẫn xăng. Các bạn xem, thì cái cấu tạo của nó giống như là cái ống dẫn xăng của trên dòng xe FI Honda. Nó có một cái lẫy màu trắng. Đây, cái cách anh này làm á là nó sẽ đẩy và kéo cái chốt này ra ngoài luôn, lôi ra ngoài luôn, rồi mới giật cái sợi dây ra. Nhưng mà mình thì mình làm ngược lại. Các bạn cứ xem anh này anh làm đi. Đấy. Rồi anh tháo ra cái chốt nó xong, bắt đầu anh mới tháo cái phần ống dẫn xăng. Đó, đưa cái kìm vô xeo nại, cố gắng giật ra, vẫn còn cứng quá. Đó, mình thì làm cách khác, mình làm cách này. Đây là một cái ví dụ của Rider 150 Fi. Mình sẽ ấn vô ha, đẩy xuống kia một click rồi kéo ra ngoài nhẹ nhàng, easy. Tiếp đến, trước khi tháo cái họng xăng để cho dễ, các bạn sẽ nới những cái con ốc cố định cái phần vô e. Ở đây nó có 3 con, một con trên và 2 con bên hông. Tuy nhiên các bạn không có nới tháo cái ốc này thì vẫn tháo cái họng xăng, vẫn tháo được chứ không phải là không được. Đấy. Tiếp đến thì chúng ta sẽ tháo cái phần dắt cắm của cái cảm biến ISC. Đưa cái phần tô vít dẹp vô và chúng ta bậy nó ra. Và phía bên dưới chúng ta sẽ tháo cái bộ ba cảm biến, đó là cảm biến IAT, IAP, TPS. Cũng bậy nó ra từ từ. Đấy, 2 cảm biến tháo xong. Tiếp theo chúng ta sẽ nới và tháo cái sợi dây ga. Dùng cái chìa khóa 10 và lôi cái dây ra ngang ngoài khỏi cái phần họng xăng. Dây ga đã tháo xong. Tiếp đến các bạn hãy nới lỏng cái phần cổ dê ở phía trước và phía sau của cái họng xăng. Chỉ cần nới thôi, không cần tháo hẳn ra đâu. Rồi, đã nới xong và các bạn có thể dễ dàng lôi nó lên, kéo nó ra ngoài. Easy. Còn bây giờ trường hợp nếu như mình không có nới cái hộp vô e, mình vẫn có khả năng làm được các bạn. Mặc dù nó hơi cứng một chút xíu thôi nhưng vẫn làm được. Đây rất là dơ ha. Và đây là cái cách mà họ tháo ra mà không cần nới cái hộp vô e đó. Đó, đẩy nó ra cho cái ống nó hơi gập lại một chút xíu và chúng ta lôi ra ngoài thôi. Thì nếu như làm lần đầu nó hơi khó, nhưng các bạn làm nhiều lần rồi nó sẽ quen. Và cuối cùng phần throttle body cũng được tháo rời ra ngoài. Như vậy cái video hướng dẫn cách tháo thì các bạn đã xem rồi ha. Và tháo để làm gì? Để chúng ta có thể là vệ sinh cái phần throttle body hoặc là vệ sinh cái manifold intake. Thì những video trước mình đã giới thiệu cách vệ sinh sao cho nó đúng kỹ thuật. Các bạn vui lòng xem lại cái đường link bên dưới ha. Cái việc vệ sinh này cũng rất là quan trọng, vì mình đã từng xảy ra đó là đang chạy xe, mình thả ga, bóp côn và xe bị tắt máy. Và mình đã tháo cái họng xăng ra kiểm tra thì nó rất là dơ. Mình đã tháo toàn bộ ra, mình vệ sinh và xe nó hoạt động trơn tru như là ban đầu, y như mới luôn. Đấy, thì video đến đây đã hết rồi. Hy vọng các bạn thích video này. Đừng quên là nhấn like, share, subscribe, chia sẻ nha. Xin chào.